đọc sách hôm nay, cô Yến đọc sách. Mời các bạn cùng nghe tiếp câu chuyện Mít đặc ở dưới mặt trời. Chương 22. Những việc rủi ro của công an viên tiếng còi. Bạn đọc chắc còn nhớ rằng sau khi đồn công an sụp đổ, tiếng còi lúc đầu đuổi theo Mít đặc, nhưng được một lúc cảm thấy đầu mình đau quá, không thể đuổi theo được nữa, bèn quay trở về nhà. Tại sao tiếng còi lại trở về nhà mà không trở lại đồn công an, nơi công an viên thường trực đang chờ? Điều đó mãi đến nay vẫn chưa được xác định rõ ràng. Người ta không rõ tại sao tiếng còi không đến gặp bác sĩ ở bệnh viện. Có lẽ do đầu cậu ta bị hòn gạch rơi vào quá mạnh, cho nên không thể nghĩ ra nên làm cái gì, nên đi đâu. Tóm lại, công an viên tiếng còi, như người ta thường nói, đã dẫn xác về nhà. Nhà tiếng còi ở gần phố mì ống, và do đó cậu ta chẳng cần đến xe ô tô. Tiếng còi lần về đến phố mì ống, và sau khi vượt qua 2 dãy phố, chỉ còn tí nữa là về đến nhà. Chắc hẳn mọi việc đều sẽ bằng phẳng nếu không có một việc bất hạnh nữa xảy ra. Nhà của tiếng còi là một ngôi nhà xoay, hình tháp, nghĩa là loại nhà đặc biệt do kiến trúc sư Lọ Xoay xây dựng. Trong ngôi nhà này, 4 bên đều có lối lên. Nếu ngôi nhà đứng yên thì cả 4 lối lên hướng về 4 phía: Đông, Tây, Nam và Bắc. Nhưng vì đây là ngôi nhà xoay nên lối lên không ở nhất định về một phía nào cả. Thường thì công an viên tiếng còi đi làm về rất đúng giờ. Cứ đúng vào giờ đó là lối lên nhà tiếng còi hướng đúng về phía phố mì ống. Nhưng lần này không may là tiếng còi về nhà sớm hơn những 1 giờ. Lúc ấy quay về phía mì ống lại là một lối lên khác. Vẫn như thường lệ, tiếng còi đi thang máy lên tầng thứ 4 và bước vào một phòng khác. Phòng này chẳng có ai cả, vì thế nên cũng chẳng có ai bảo cho biết là cậu đã đi nhầm phòng. Tiếng còi rất ngạc nhiên khi thấy đồ đạc trong phòng hoàn toàn khác, nhưng vì đầu đau quá nên cậu cũng chẳng đếm xỉa gì đến những cái khác lạ đó và nằm lăn ra đệm ngủ một giấc như chết. Cũng không rõ là vì gạch rơi vào đầu hay là vì một nguyên nhân nào khác nữa mà tiếng còi ngủ một giấc dài đến kinh khủng. Như vậy nghĩa là suốt một ngày một đêm và gần một buổi sáng hôm sau. Nói thật, chính xác ra là cậu ta đã ngủ từ lúc 9 giờ sáng ngày hôm trước và ngày hôm sau thức dậy vào lúc 11 giờ. Như vậy là cậu đã ngủ suốt 25 giờ liền, nghĩa là suốt một ngày đêm và cộng thêm 1 giờ nữa. Giá mà tiếng còi ngủ đúng ở phòng mình thì người ta có thể tìm được cậu ngay, và như thế thì sẽ không có chuyện gì đặc biệt xảy ra. Nhưng đằng này cậu lại ngủ ở một nơi khác mà không ai nghĩ đến để có thể đi tìm. Cũng chính vì thế nên đã sinh ra lắm chuyện bàn tán xôn xao. Lúc đồn công an bị sụp, công an viên thường trực nghe tiếng nhà đổ đánh ầm một cái. Cậu liền tắt máy vô tuyến truyền hình và lao sang phòng bên cạnh. Thấy tai nạn xảy ra như thế, thường trực hối hả chạy ra đường phố gọi người đi đường vào giúp mang gạch ngói đem đổ ra ngoài. Mọi người làm việc tận lực, không tiếc sức, nhưng cũng không mang lại kết quả gì, vì dưới đống gạch đổ nát đó người ta chẳng tìm thấy Mít đặc và tiếng còi đâu cả, mà chỉ bới được chiếc mũ sắt của công an viên tiếng còi thôi. Việc đó làm cho công an viên thường trực có phần đỡ lo. Cậu quả quyết rằng Mít đặc đã kịp tẩu thoát, còn công an viên tiếng còi chắc đang đuổi theo Mít đặc. Nhưng thời gian cứ trôi qua mà công an viên tiếng còi vẫn không thấy về. Thường trực cố dán mắt nhìn vào màn ảnh vô tuyến truyền hình
hy vọng sẽ trông thấy tiếng còi ở một đường phố nào đó. Nhưng như độc giả đã biết, lúc này tiếng còi đang đánh một giấc ngon lành trong một phòng lạ, và ở đó thì màn ảnh không thể nào phản chiếu được. Sau đó, cấp trên phái 2 công an viên là mũ sắt và gậy tre đến nhận công tác ở đồn công an. Công an thường trực phân công cho họ trực nhật, và sau khi kể lại cho họ nghe sự việc đã xảy ra, thường trực bắt tay vào làm việc đi tìm kiếm tiếng còi. Cậu giả thiết rằng tiếng còi có thể về nhà, nên công việc đầu tiên của cậu là điện thoại cho tiếng còi. Nhưng vì không có ai nhận điện, nên thường trực lại phải thân hành đến nhà tiếng còi. Như chúng ta đã biết, thường trực chẳng tìm ra ai ở nhà tiếng còi cả. Vì vậy nên đành quay trở lại nhà mình và gọi điện cho tất cả các bệnh viện. Nhưng không có bệnh viện nào trả lời có tiếng còi cả. Lúc ấy, thường trực gọi điện thoại cho tất cả các đồn công an trong thành phố nhờ tìm hộ tiếng còi. Tất cả các đồn công an đều nhiệt liệt hưởng ứng, và lập tức có hàng trăm công an đổ ra phố cố tìm tiếng còi. Công an viên thường trực cứ độ nửa giờ lại ghé qua nhà riêng của mình một lần. Suốt ngày và đêm hôm đó, cậu đã gọi điện cho các bệnh viện, làm cho các bác sĩ phát chán, và chán hơn cả củ cải đắng nữa cơ. Mặc dầu liên tục tìm tiếng còi, nhưng vẫn không sao tìm ra tiếng còi, và tất cả các báo buổi sáng đều đăng tin về vụ mất tích đó. Nếu như tiếng còi thức dậy sớm và đọc qua báo, thì cậu hẳn sẽ rất đỗi ngạc nhiên trước những tin tức bàn tán xôn xao về mình. Nhưng tiếng còi suốt cả ngày hôm ấy chẳng đọc qua một tờ báo nào cả, nên do đó không biết là người ta đã đăng tin những gì về mình. Hôm sau, khi tỉnh dậy, cậu liếc nhìn đồng hồ và thấy kim đồng hồ chỉ đúng 11 giờ. Tiếng còi cho rằng mình mới ngủ quá có 1 giờ. Cậu không biết là đã sang ngày hôm sau. Đầu cậu vẫn còn ê ẩm. Thêm vào đó, dạ dày bắt đầu cồn cào đòi ăn. Tất nhiên, điều này không có gì đáng ngạc nhiên, vì cậu đã ngủ liền tù tì 1 ngày 1 đêm, và trong suốt thời gian đó hoàn toàn chưa ăn uống gì. Bước vào bếp cũng có kiến trúc hệt như ở phòng mình. Tiếng còi lại gần cánh cửa con và bấm vào những cái nút điện xếp dọc hai bên cửa. Bên cạnh các nút điện đó có ghi súp, cháo, bột quả, compote, bánh mì, bánh ngọt, miến, chè, cà phê và nhiều thứ khác. Sau đó cậu mở cánh cửa nhỏ, nhưng bên trong trống không, chỉ thấy có một cái lỗ vuông. Tiếng còi ngồi xuống ghế đợi. Độ vài phút xuyên qua lỗ vuông, từ phía dưới, một cái thùng con gọi là thang máy tự động của nhà ăn từ từ đưa lên. Chiếc thùng con này được tráng một lớp men trắng bóng, nhìn bề ngoài giống như một cái tủ ướp lạnh. Mở nắp thùng, tiếng còi lấy ra một đĩa súp, cháo, bột quả, một ấm cà phê, một bình đường, một đĩa bánh ngọt, một đĩa bánh mì đã cắt sẵn và nhiều thứ khác. Bày tất cả thức ăn ấy lên bàn, tiếng còi bắt đầu ăn. Trong nhiều gia đình ở thành phố Mặt Trời đều có những thang máy nhà ăn tương tự như vậy. Những thang máy tự động chuyển thức ăn sáng, trưa và chiều từ các nhà ăn bên dưới trực tiếp đến các phòng ở bên trên. Tuy nhiên có thể nói rằng nhân dân thành phố Mặt Trời ít sử dụng loại thang máy này để nhận thức ăn cho gia đình, vì họ thích ăn ở nhà ăn hơn. Họ cho rằng ăn ở đó vui hơn. Phục vụ ở nhà ăn là những bạn tí hon nam nữ bình thường. Do đó ăn cơm ở đây, người ta có thể tha hồ trò chuyện đùa vui với các cô cậu ấy. Còn ở phòng riêng thì thức ăn được cung cấp bằng thang máy, và với thang máy thì như chúng ta đã biết, không thể nào trò chuyện đùa vui được. Tuy nhiên, lúc cần thiết cũng có thể ăn cơm ngay ở gia đình mình, chứ không phải cứ lúc nào cũng ăn cơm ở nhà ăn tập thể mới tiện và ngon. Sau khi ăn một bữa đầy thú vị, tiếng còi lại lên giường
và định ngủ thêm một lát nữa. Cậu cho rằng từ đó đến giờ ăn trưa còn có thể ngủ thêm được 1 giờ nữa, và như thế thật chẳng thấm vào đâu. Nghĩ vậy, tiếng còi chợp mất ngủ ngay, và có lẽ cậu sẽ ngủ mãi cho đến sáng hôm sau, nếu vào quãng giữa đêm chủ của căn phòng này không về và đánh thức cậu dậy. Trong phòng này, như sau này ta sẽ biết, có 2 người bạn cùng sống với nhau, tên là Đùa Nghịch và Bánh Giòn. Đùa Nghịch nổi tiếng về đùa nghịch, câu nói đùa mà chú thích nhất, và cứ sau mỗi câu lại thêm vào là nếu tôi không phải là đùa nghịch thì đó là lời nói danh dự. Còn Bánh Giòn thì chẳng có gì nổi tiếng cả. 2 người đều là công nhân lái xe ở nhà máy kẹo. Hàng ngày họ chở kẹo đến các cửa hàng. Họ sống với nhau rất hòa thuận. Đúng vào hôm tiếng còi vào nhầm phòng của họ, Đùa Nghịch và Bánh Giòn không ngủ ở nhà, vì sau buổi làm việc, 2 người rủ nhau đến thăm cậu bạn gậy tẩm vông của mình vừa mới dọn về nhà mới. Tiệc mừng về nhà mới kéo dài suốt đêm. Sáng hôm sau, họ không về nhà mà đi thẳng đến nhà máy kẹo làm việc. Ăn trưa xong, họ lại đến dự tiệc về nhà mới của một cậu bạn khác là Bình Đông. Ở đây tiệc mừng nhà mới dự định sẽ kéo dài cho đến tận sáng, nhưng vì biết nhiều bạn đã mất ngủ suốt đêm hôm qua nên Bình Đông kết thúc buổi tiệc sớm hơn, nghĩa là vào lúc 11 giờ đêm. 11 giờ đêm thực ra cũng chẳng sớm gì. Hơn nữa, Đùa Nghịch và Bánh Giòn lại không đi ngay về nhà mà còn ghé qua đồn công an. Đến đây, công an trực nhật đọc cho Bánh Giòn nghe lời khiển trách dài 20 phút vì cậu đã vi phạm luật lệ giao thông đường phố. Tóm lại, mãi đến khuya lơ khuya lắc họ mới về nhà. Cả hai đều rất hài lòng với những kết quả đã đạt được, và Đùa Nghịch nói: thế là chúng mình đã về đến nhà, bây giờ nên nhanh nhanh kiếm cái gì ăn qua loa một tí rồi đi ngủ. Bánh Giòn đồng ý ngay: hay lắm, đúng như vậy. Đến chơi nhà bạn, dù có chén bao nhiêu đi nữa thì về đến nhà cứ có thể ăn thêm được. Đùa Nghịch và Bánh Giòn đi thẳng vào bếp, bấm nút điện để lấy thức ăn. Chỉ sau mấy phút, cả hai đã ngồi vào bàn ăn. Nhưng miệng thì nhai mà mắt thì cứ dính chặt lại với nhau. Mặc dù vậy, 2 người vẫn cứ chén tạc chén thù, tán hưu tán vượn mãi với nhau được. Cuối cùng, sau khi đã chén no nê, Đùa Nghịch chẳng nói gì thêm nữa, đứng dậy và đi ngủ. Bước vào phòng, cậu tắt điện, cởi quần áo và lăn ra giường ngủ. Bánh Giòn cũng đứng dậy, đi về phía giường ngủ. Thấy Đùa Nghịch đã tắt điện rồi, Bánh Giòn quờ quạng men đến giường của mình, cởi quần áo và định ngả lưng nằm ngủ. Nhưng vừa duỗi tay, Bánh Giòn chạm phải một người đang nằm. Bánh Giòn đoán chắc là Đùa Nghịch ngủ nhầm giường của mình, nên cậu vừa cười vừa hỏi: cậu đùa cái gì thế? Tại sao lại ngủ ở giường của tớ? Đùa Nghịch nằm ở giường mình đáp lại: cậu bảo sao? Tớ không phải đùa thế đâu. Bánh Giòn ngạc nhiên quay lại hỏi: thế nào? Cậu ở đâu? Tớ ở đây, không phải Đùa Nghịch đấy đâu. Sau khi nghe rõ tiếng Đùa Nghịch từ giường kia vọng lại, Bánh Giòn lại đưa tay quờ quạng trong bóng tối và sờ đúng ngực của tiếng còi đang nằm ngủ như chết. Đùa Nghịch, cậu biết ai nằm ngủ ở giường tớ đây không? Ai thế? Đùa Nghịch ngạc nhiên hỏi lại. Bánh Giòn sờ cổ tiếng còi, rồi sờ đến mũi, mặt, trán và tóc. Có trời biết được, đầu ai mà lại có tóc như thế này? Bánh Giòn vừa sờ người đang ngủ vừa nói. Đùa Nghịch phá lên cười: vui nhỉ? Cần nói ngay rằng Đùa Nghịch và Bánh Giòn không có gì hoảng hốt lắm khi phát hiện ra trong nhà mình có một bạn tí hon lạ. Sở dĩ như thế là vì ở thành phố mặt trời từ lâu
không bao giờ xảy ra những vụ mất cắp hoặc lưu manh. Tất cả các bạn ở đây đều sống với nhau rất hòa thuận và không có ai vào phòng người khác với một ý định xấu. Đùa nghịch vừa cười vừa nói: Này nhé, nếu tôi không phải là đùa nghịch thì đây là lời nói danh dự. Đây chẳng qua là một sự sơ ý đấy thôi. Có lẽ đây là một thằng bạn nào của chúng mình đến chơi trong lúc chúng mình đi vắng. Chắc cậu ta chờ chúng mình lâu lắm, chờ mãi, chờ đến chán, rồi ngủ quên lúc nào không biết. Bánh giòn phỏng đoán như vậy. Đúng đấy, đùa nghịch phấn khởi đáp. Để bật đèn lên xem nào. Bánh giòn bật điện. Hai cậu bước lại gần giường. Tiếng còi vẫn ngủ như chết, chẳng hay biết gì cả. Bánh giòn hỏi: Cậu có nhận ra ai đây không? Lần đầu tiên tớ trông thấy, nếu tớ không phải là đùa nghịch. Bánh giòn nhổ nước bọt giận dữ. Khó hiểu thật ý. Tớ cũng lần đầu tiên trông thấy. Tại sao lại có chuyện đang đêm có người lạ mặt ngủ trong phòng mình như thế này nhỉ? Này, cậu bánh giòn, lời nói danh dự, việc này đáng nghi lắm nhé. Tớ không phải đùa nghịch đâu. Có lẽ tớ và cậu đã nhầm một phòng khác chăng? Chúng mình nên chuồn nhanh đi thôi. Bánh giòn cũng định chuồn, nhưng sau khi quan sát kỹ xung quanh, chú nói: Không, rõ ràng đây là phòng của chúng mình, nên đánh thức cu cậu dậy và hỏi xem cu cậu ở đâu và lọt vào đây như thế nào. Đùa nghịch lấy tay lắc vai tiếng còi. Cuối cùng tiếng còi tỉnh dậy. Các bạn đến đây như thế nào và đến đây làm gì? Tiếng còi hỏi và đưa mắt nghi ngờ nhìn đùa nghịch và bánh giòn mặc quần áo ngủ đứng trước mặt chúng. Đùa nghịch lúng túng. Chúng tôi à? Bánh giòn, cậu có nghe gì không? Tớ không phải là đùa nghịch đâu nhé. Cậu ta hỏi là chúng mình đến đây như thế nào. Không, việc đó đáng lẽ chúng mình phải hỏi cậu ta cơ chứ, phải không? Cậu đến đây như thế nào? Tôi à? Như ngày thường thôi. Tiếng còi nhún vai trả lời. Như ngày thường. Đùa nghịch kêu lên vì ngạc nhiên. Thế theo cậu thì hiện giờ cậu đang ở đâu? Ở nhà riêng của tôi chứ còn ở đâu nữa. Số nhà đây nhé, tớ không phải là đùa nghịch. Nghe chưa cậu bánh giòn? Cậu ta nói cậu ta đang ở nhà riêng của mình. Thế thì chúng mình đang ở đâu đây nhỉ? Vậy thì chúng tôi và cậu đang ở đâu đây? Cũng ở nhà của tớ cả. Cậu này mới lạ thật. Cậu tin chắc như thế phải không? Tiếng còi đưa mắt nhìn quanh và ngạc nhiên nhổm dậy khỏi giường. Các cậu muốn biết tớ đã đến đây như thế nào ấy à? Vâng, đúng thế. Chúng tớ đã hỏi cậu điều đó hơn nửa giờ rồi. Sau khi nhận ra sự rối ren lộn xộn đều do mình gây ra, tiếng còi rất lúng túng và lắp bắp nói: Xin lỗi các bạn, xin lỗi. Bây giờ tôi mới nhận ra là tôi đã đi nhầm vào phòng khác. Tôi thấy ờ, ở đây đồ đạc giống y như ở phòng tôi. À, nhưng mà tường thì không giống. Chỗ ở của tôi thì tường màu vàng. Vâng, đúng thế. Còn tường ở đây thì lại màu xanh. Dứt lời, tiếng còi vùng dậy khỏi chăn, bước xuống giường rồi đi ngay ra cửa. Khoan đã, cậu hãy mặc quần áo rồi mới đi chứ. Bánh giòn gọi tiếng còi. Tiếng còi lúng túng quay trở lại thay quần áo. À, vâng, xin lỗi. Vì quá hấp tấp nên tiếng còi không nhận ra là mình mặc cái gì và mặc như thế nào. Cái cà vạt thì cậu đeo ngược, bít tất của chân trái thì mang vào chân phải, còn chân thì cứ dùng giằng mãi, không muốn xỏ vào ống quần. Và như vậy tiếng còi cứ nhảy cò cò mãi trong phòng. Cuối cùng đâm sổ vào một chậu hoa cúc làm vỡ tan tành. Kết quả tiếng còi đã mặc nhầm cái áo cán bộ của bánh giòn và cứ thế ra đi. Đêm hôm đó mãi đến khuya lắc khuya lơ, đùa nghịch và bánh giòn mới ngủ được.
Và mãi đến sáng hôm sau, Bánh Giòn mới biết cái áo cán bộ của mình đã mất. Thật ra trong phòng còn có cái áo cán bộ của Tiếng Còi, nhưng cái khổ là cùng với cái áo cán bộ bị mất, mất luôn cả bằng lái xe của Bánh Giòn bỏ trong túi áo bên phải. Thật vô phúc, cả hai ông bạn chả ai hỏi gì tên tuổi và địa chỉ của Tiếng Còi, nên bây giờ chịu chết, chẳng biết đâu mà mò. Đùa nghịch bảo là mọi việc rồi sẽ xong xuôi cả, vì khi ông bạn Tiếng Còi đáng trí nào đấy thấy cái áo của mình có thẻ lạ thì chú sẽ hiểu là chú đã mặc nhầm áo và nhất định sẽ mang áo lẫn thẻ trả lại cho cậu thôi. Nghe đùa nghịch nói thế, Bánh Giòn có phần yên tâm. Tuy nhiên, công việc sẽ không diễn ra xuôi chiều như đùa nghịch đã nói, bởi vì những tai họa đối với Tiếng Còi không phải đến đấy là đã hết. Những tai họa đó không thể xảy ra nếu không có Số Nết, Đá Hậu và Ngựa Bay can thiệp vào. Kể từ ngày ba chú lừa này trở thành những cậu tí hon, suốt ngày các cậu cứ đi rong ngoài phố, và cuối cùng thì nhóm họp nhau lại một chỗ. Cuộc gặp gỡ bất ngờ đó được ghi dấu bằng một trận cười như pháo nổ. Số Nết không thể nhịn cười khi thấy Đá Hậu và Ngựa Bay, còn Đá Hậu và Ngựa Bay thì hí vang khi thấy Số Nết. Cả ba đều thông cảm nhau rất nhanh. Mặc dầu trong ba chú đã có nhiều cái thay đổi, nhưng từ cái dáng điệu đã có trước kia vẫn lưu lại trong mỗi chú một cái gì khiến khi nhìn nhau các chú không thể nhịn cười được. Sau khi cười đến chảy nước mắt, Số Nết nói: "Này, các ông anh ơi, chúng mình phải làm cái gì để kỷ niệm cuộc gặp gỡ hôm nay chứ?" Cả ba đều bóp đầu bóp trán, suy nghĩ mãi cho đến nửa đêm. Lúc đầu thì chẳng có chú nào tìm ra cho gì cả, nhưng sau đó thì Ngựa Bay nói: "Theo ý tớ thì chúng mình sẽ làm trò chơi đánh bẫy. Chúng mình căng một sợi dây ngang qua vỉa hè, để trong đêm tối ai đi qua không thấy sẽ bị vướng chân ngã xuống." Số Nết tán tục Ngựa Bay: "Cậu thật là tài ba lỗi lạc." Mò mẫm tìm được một sợi dây thừng, họ đem giăng nó qua vỉa hè ở một quãng hơi tối rồi lẻn đi rất nhanh, vì sợ người ta sẽ dùng cái dây mà cột vào cổ mình. Việc này tiến hành ở phố Mì Ống, gần nhà đùa nghịch và Bánh Giòn, đúng vào hôm Tiếng Còi ngủ nhầm ở phòng này. Bây giờ thì xin mời các bạn nghe tiếp. Ra khỏi nhà đùa nghịch và Bánh Giòn, công an Tiếng Còi đi dọc theo hè phố, băn khoăn đưa mắt nhìn bốn bề, không hiểu mình đang ở nơi nào. Sau mấy phút, cậu ta mới nhận ra là mình đang đi giữa phố Mì Ống, nhưng không phải đi về phía nhà mình mà là đi về một phía khác. Cậu định quay lại, nhưng lại nảy ra ý đi dạo chơi một tí để hít thở khí trời tươi mát ban đêm. Ý nghĩ này thật là bất hạnh đối với cậu. Bước thêm chưa được 10 bước, cậu đã bị vướng dây, ngã đánh đùng xuống hè phố. Trán đập xuống đường quá mạnh, làm cho cậu nằm bất tỉnh nhân sự. Tiếng Còi nằm mê man trên hè phố. Lúc đó, cô Dầu Long Não lái xe đi dạo chơi trên đường Mì Ống. Trông thấy một người nằm im giữa hè phố, Dầu Long Não dừng xe lại. Sau một hồi suy nghĩ, cô thấy cần phải đưa ngay người này vào bệnh viện. Dầu Long Não đỡ Tiếng Còi vào xe. Việc làm này đối với cô thật quá vất vả. Cô quay xe lại, đưa Tiếng Còi vào bệnh viện. Vào đến bệnh viện, người ta thay quần áo cho Tiếng Còi và đặt chú nằm lên giường. Bác sĩ máy nén ghi đơn thuốc và dặn người trực nhật lấy khăn ướt đắp vào đầu của Tiếng Còi. Sau đó, bác sĩ máy nén dắt tay Dầu Long Não cảm ơn cô đã kịp thời đưa Tiếng Còi vào bệnh viện. Máy nén định ghi tên Tiếng Còi vào sổ bệnh nhân, nhưng lúc đó Tiếng Còi vẫn còn mê man, không thể hỏi tên được. Thấy vậy, bác sĩ máy nén bảo cô hộ lý tìm trong túi áo bệnh nhân xem có giấy tờ gì không. Cô hộ lý thọc tay vào túi áo của Tiếng Còi, lấy ra một cái thư để tên Bánh Giòn và một cái bằng lái xe
cũng để tên Bánh Giòn. Ngày hôm sau, khi công an viên vệ binh gọi điện thoại đến bệnh viện hỏi có tiếng còi chữa bệnh ở đây không, thì người ta trả lời là ở đây chẳng có công an tiếng còi nào cả, chỉ có cậu lái xe Bánh Giòn đang điều trị vết thương ở trán vì bị ngã nặng trên đường phố. Như vậy là cho đến bây giờ chưa ai biết là tiếng còi đang chữa bệnh trong bệnh viện. Lúc đó thì đồn công an vẫn tiếp tục đi tìm tiếng còi ở mọi nơi theo dự đoán của họ. Hàng ngày, báo chí đều đăng tin về công an tiếng còi vẫn chưa tìm được. Một vài tờ báo chỉ trích đồn công an, nói rằng tại sao không tìm ra người mất tích. Thậm chí có tờ báo đã in cả một bức tranh châm biếm tả một công an ban ngày cũng mang đèn đi tìm tiếng còi. Báo chí tha hồ viết bài và in tranh nói về việc mất tích của công an tiếng còi. Mãi cho đến khi người ta cảm thấy rằng công an tiếng còi có lẽ chưa hẳn đã mất tích, nhưng cũng khó tìm lại được, vì thực tế là không có công an tiếng còi. Mặc dầu vậy, chúng ta cũng không nên nghĩ rằng nhân dân thành phố Mặt Trời có tật chế nhạo việc rủi ro của một cậu bé. Không, nhân dân ở thành phố Mặt Trời rất tốt, luôn luôn có lòng quan tâm đến người khác. Nhưng vấn đề là trong nhân dân thành phố Mặt Trời có rất nhiều người lái ô tô, và như các bạn đã biết, các ông bạn lái ô tô thường không thích các cậu công an, vì lý do công an thường chỉ trích họ quá nhiều khi họ vi phạm luật lệ giao thông. Nếu một cậu tí hon bình thường nào đó mất tích thì cũng chẳng có ai có ý nghĩ cười cợt chú đâu. Nhưng vì chú tí hon mất tích lại là một chú công an tí hon, nên dù sao đi nữa, các cậu lái ô tô cũng cứ cười. Hơn nữa, lại có nhiều người tin chắc là không có công an tiếng còi nào mất tích cả. Đó chẳng qua chỉ là một chuyện bịa đặt buồn cười để thu hút độc giả cho các báo mà thôi. Mãi cho đến sáng hôm sau, khi tiếng còi tỉnh dậy, một lần nữa cậu rất đỗi ngạc nhiên thấy mình ở lại trong một phòng khác. Cậu muốn vùng dậy đi giải thích cho mọi người biết là tại sao cậu lại nằm ở đây. Nhưng vì người còn yếu quá, cậu lại nằm xuống. Lúc ấy, một cô hộ lý bước vào. Xin chào cậu Bánh Giòn, cậu đã khỏe chưa? Tôi đang ở đâu đây nhỉ? Tiếng còi ngập ngừng tự hỏi, không chú ý đến việc cô hộ lý gọi mình là Bánh Giòn. Cô hộ lý giải thích cho tiếng còi là chú bị ngã trên hè phố, trán đập xuống đường, óc bị long. Bây giờ chú đang nằm trong bệnh viện. Cô hộ lý bảo cậu đừng nên lo nghĩ gì cả, bệnh cậu sẽ khỏi ngay thôi. Những lời giải thích đó, tiếng còi chẳng hiểu gì cả, vì sau khi bị ngã, đầu óc chú trở nên mù mịt. Tuy vậy, giọng nói dịu dàng của cô hộ lý làm cho cậu yên tâm. Sau khi đỡ hồi hộp, tiếng còi đã ăn một bữa sáng ngon lành và uống thuốc đắng không còn khạc nhổ, nhăn mày nhăn mặt nữa. Bác sĩ máy nén rất hài lòng với thái độ của người bệnh và dặn dò cô hộ lý cứ nửa giờ thì cho tiếng còi uống loại thuốc này và đắp khăn ướt vào trán cậu. Trường hợp nếu cậu ta kêu đau thì lập tức đắp nước đá vào trán. Hàng ngày bác sĩ máy nén đã nhiều lần đến thăm tiếng còi và kể cho cậu nghe nhiều mẩu chuyện vui. Máy nén cho rằng không có gì làm cho tinh thần con người sảng khoái nhanh chóng bằng những câu chuyện vui. Như chúng ta đã biết, bệnh nhân có được tinh thần như thế chỉ khi nào họ cười được. Với mục đích như vậy, bác sĩ máy nén cho treo trong khắp bệnh viện những bức tranh khôi hài, những bức biếm họa và dặn tất cả các bác sĩ trực nhật, các cô hộ lý trong giờ nghỉ hãy đọc cho bệnh nhân nghe những chuyện cổ tích, những chuyện hoang đường, cũng như những mẩu chuyện đánh nhau và những mẩu chuyện tương tự như thế. Các bạn thân mến, chúng ta vừa nghe xong chương thứ 22 của câu chuyện Mít Đảo ở xứ Mặt Trời. Hẹn gặp lại các bạn
ở những chương tiếp theo.